Hey, xin chào anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của Hasgame. Mặc dù là mình đã có một video clip về top 5 sai lầm phổ biến dành cho những người chơi mới ở các máy chủ mới. Tuy nhiên là cái video clip đó khả năng là nó đã cũ rồi và rất nhiều anh em mới đã không thể xem được video clip đó. Thế thành ra là chúng ta vẫn mắc phải những cái sai lầm rất là cơ bản ở trong trò chơi game Warpath này. Và ngày hôm nay mình sẽ lại mượn được một cái tài khoản để có thể chỉ ra một vài cái sai lầm cơ bản ở trong phiên bản 13.2 để cho anh em những người chơi mới chúng ta dựa vào cái tài khoản này, chúng ta coi như là một bài học kinh nghiệm, rút kinh nghiệm cho cái tài khoản của các bạn. Mặc dù là người chơi mới cho nên là rất dễ gặp phải những cái sai lầm phổ biến như vậy. Còn đối với những người chơi cũ thì họ đã có kinh nghiệm sẵn rồi thì mình sẽ không bàn ở đây. Và trước khi đi vào phần tiếp theo của video clip thì cũng đừng quên cho mình like, share và subscribe channel của mình nhé. Và hãy xem đây là một bài học tham khảo để chúng ta cùng nhau chỉnh sửa dần trong cái hành trình xây dựng các tài khoản ở trong trò chơi game Warpath. Ok, let's go! Rồi, thì trước tiên cái tài khoản này mình mượn được là của một anh bạn đến từ máy chủ 183, một trong số những máy chủ rất mới. Và hiện tại thì cái power của anh chàng này mới đang chỉ dừng lại ở 13.2 và VIP đã lên đến VIP 14 rồi. Và như các bạn có thể được nhìn thấy là anh chàng này đã có những sự đầu tư vào trong cái phần ngoại trang của căn cứ để làm đẹp và cũng là tăng cường cái nội công của các cái đơn vị ở trong trò chơi game Warpath này. Nhưng mà mình sẽ không bàn về vấn đề là anh ta đã tiêu tiền vào trong trò chơi game này như thế nào, mà chúng ta hãy tập trung vào những sai lầm mà anh chàng này gặp phải. Ok. Rồi. Cái sai lầm đầu tiên đó chính là anh chàng này không có tích lũy những cái xu đồ uống ở trong quầy rượu. Anh ta chia sẻ rằng là tất cả những cái mà xu đồ uống này anh ta kiếm được là cứ đủ 10 xu là anh ta đã mở. Như các bạn đang được nhìn thấy ở góc này là anh ta vừa mới khoe với mình xong là mở được 10 xu và ra được tượng của các sĩ quan. Anh ta coi rằng đó là một cái chiến lợi phẩm và một cái thành công rất lớn khi mà rất hào hứng chia sẻ với mình. Nhưng xin thưa các bạn, trong giai đoạn đầu của trò chơi, cái việc mà chúng ta tìm kiếm được những cái xu đồ uống này rất khó khăn. Và nếu như các bạn là người chơi tiêu tiền thì mình không nói, nhưng các bạn là người chơi free to play thì chúng ta nên tiết kiệm những cái xu đồ uống này. Và tối thiểu là các bạn sẽ cần phải tiết kiệm đủ 120 cái xu đồ uống này. Và khi mà nó ra cái quầy rượu thì chúng ta cũng đổi 120 cái xu đó sang xu của quầy rượu đặc biệt. Nhưng chúng ta không nên sử dụng ngay trong tháng đầu tiên, bởi vì sau 75 ngày trở ra thì chúng ta sẽ có những sĩ quan ở trong quầy rượu mạnh hơn rất nhiều. Và việc sử dụng luôn 40 cái xu rượu đó để mở tìm kiếm ra cái sĩ quan quầy rượu mạnh hơn là chúng ta làm cái điều lên làm. Sau đó thì những cái xu bia này mà các bạn đang còn thừa thì chúng ta lại tiếp tục đổi sang xu rượu của cái tháng thứ 3, bởi vì sau 75 ngày thường là phải đến tháng thứ 3 rồi thì chúng ta sẽ có khả năng là nâng được 1 đến 2 level của các skill của các sĩ quan ở trong quầy rượu mà nó mạnh hơn rất là nhiều nhá. Thì đây là cái sai lầm đầu tiên mà anh chàng này cứ có bao nhiêu cái xu này là anh ta dùng hết vào trong cái quầy bar bổ nhào này. Đây là một trong số những sai lầm mà mình khuyến cáo là chúng ta không nên mắc phải. Ok. Cái sai lầm thứ hai mà anh chàng này gặp phải đó là anh chàng này không có mua những cái xu đồ uống ở trong các cửa hàng. Ví dụ như là cửa hàng chiến dịch nếu có xuất hiện này, hoặc là cửa hàng đấu trường. Ví dụ trong trường hợp này thì mình khuyên là chúng ta cứ có bao nhiêu là chúng ta ưu tiên mua cái này trước. Ví dụ như này là mua xong đi, sau đó căn cứ vào lượng điểm còn lại mà chúng ta nên cân nhắc mua cái điểm VIP này, tài nguyên này, hoặc là cờ lê này. Đến 3 cái này là những cái cực kỳ quan trọng. Ngoài ra anh chàng này cũng đã biết cách mua cái bình năng lượng này thì là ok rồi. Nhưng mà còn thừa điểm này thì chúng ta lên là tập trung mua cờ lê này. Đấy, sau đó là còn thừa thì lại mua thêm điểm VIP và chúng ta lại tiết kiệm cái điểm này lại để cho các tháng sau thì các cái vòng mở sau là chúng ta lại tiếp tục mở nó. Nhưng mà lên ưu tiên là mở luôn cái xu đồ uống này để chúng ta tìm kiếm.
nhá. Hoặc là anh chàng này cũng ở trong cái cửa hàng này, đấy, cửa hàng của Liên Minh anh ta cũng không mua, tức là đại khái anh ta không mua cái gì cả. Đấy, đây là một trong số những sai lầm rất là khá là phổ biến, cho nên là chúng ta cứ có bao nhiêu cái xu này ở đâu đó là chúng ta sẽ mua, trừ ở trong cửa hàng VIP Store nhá. Trong cửa hàng VIP thì chúng ta có điều kiện chúng ta chơi, nếu không có điều kiện thì chúng ta tạm dừng. Còn ngoài ra những cái thứ mà chúng ta có thể khai thác tìm kiếm được miễn phí là chúng ta cứ mua nó thôi nhá. Cái sai lầm thứ hai của anh chàng này và nhiều người chơi mắc phải đó là chúng ta không chịu khó đi các màn chơi chiến dịch. Khi mà các bạn nhìn thấy cái biểu tượng cảnh báo là sức mạnh đang bị áp đảo, là chúng ta không cố gắng thử tìm mọi cách để vượt qua cái màn chơi này. Thế thành ra là chúng ta sẽ bị thua thiệt về cái số điểm theo giờ này. Và một khi thua thiệt về số điểm theo giờ là chúng ta cũng sẽ bị không có đủ điểm để chúng ta mua những cái vật phẩm nhá, mua những cái vật phẩm ở trong cái cửa hàng này. Đó, thế nên là chúng ta sẽ bị thua dần về thời gian đấy nhá. Thế nên là thành ra là chúng ta phải luôn luôn cố gắng đi các phần chơi chiến dịch này càng xa càng tốt. Ví dụ như anh chàng này đang là base level 28 thì chúng ta phải vượt qua cái bản đồ 740 này từ lâu rồi. Đó, khi mà chúng ta nâng cấp được cấp độ nhà chính lên một level là chúng ta phải cố gắng đi được màn chơi chiến dịch đến kịch kim của cái giới hạn đó nhá. Thì sau này là chúng ta sẽ đỡ bị thua thiệt so với những người chơi khác khi mà họ đã clear được các phần chơi chiến dịch này từ sớm. Dĩ nhiên là để chơi được màn chơi chiến dịch thì chúng ta cũng nên tập trung vào một vài cái đơn vị chủ chốt. Ví dụ là các bạn có thể lựa chọn bộ binh của sư đoàn tiên phong, pháo của đảng trật tự và máy bay ném bom của Liên minh tự do. Ba cái đơn vị này có thể giúp chúng ta vượt qua những cái màn chơi chiến dịch có pháo binh cực kỳ tốt nhá. Thì các bạn chỉ cần dùng máy bay ném bom ném qua một lượt, 2 lượt, sau đó chúng ta sẽ đưa bộ binh làm bao cát hướng đạn, thu hút hỏa lực của kẻ địch, và cuối cùng là pháo binh của đảng trật tự có thể đứng ở hàng sau, chúng ta ném lên, chúng ta bắn lên là xong thôi. Ok, đấy thì đây là cái sai lầm thứ 3 này. Cái sai lầm thứ 4 của những người chơi này đấy là gì? Chúng ta bỏ qua vấn đề về sĩ quan. Anh chàng này đang có rất nhiều tượng vàng, cụ thể là 444 tượng vàng, nhưng anh ta không tập trung nâng cấp vào những sĩ quan đang có ở đây. Thậm chí là kể cả anh hùng nhân dân anh chàng này cũng không có nâng cấp luôn. Anh chàng này chỉ sử dụng những cái tượng ở trong cái vòng quay may mắn ở trong giai đoạn đầu để tìm kiếm cái tượng vàng của anh hùng nhân dân, sau đó nâng cấp cho anh chàng cho cái cô nàng này. Và khả năng là anh chàng này cũng có tham khảo các cái video clip trước đây của mình khi mà làm về những cái sĩ quan ở đầu trò chơi. Thì những cái phiên bản, những video clip ở phiên bản trước đó thì nó chưa xuất hiện cô nàng Dạo Anh. Thì cái cô nàng này là cái cô nàng mà chúng ta có khả năng tiến hóa lên đến thế hệ thứ 5. Cho nên là ngay từ giai đoạn đầu thì các bạn hoàn toàn có thể đầu tư tượng vàng vào cô nàng này hoàn toàn tốt, không vấn đề gì cả. Đó, thì bởi vì cô nàng này có thể sử dụng lâu dài về sau. Thì mình có trao đổi với anh chàng này thì do là anh ta vẫn chưa biết là nên chơi các đơn vị lục quân làm chính hay là xuất phát từ các đơn vị không quân. Đấy, nếu như mà chơi không quân thì anh ta có thể đầu tư vào anh chàng này. Tuy nhiên là gì, chơi không quân trong giai đoạn ngay đầu này thì việc đầu tư tượng vàng vào anh chàng này thì nó lại vô nghĩa. Bởi vì thực tế là gì, ở các thành phố cấp 1 và thành phố cấp 2 cuộc chiến nó chưa diễn ra nhiều, và anh chàng này là dành cho tiêm kích. Thì chúng ta đầu tư tượng vàng vào anh chàng này thì lại không hỗ trợ được cho các bạn đi chiến dịch. Mà có các cuộc chiến thì lực lượng không quân cái tầm đầu tiên nó lại chưa ảnh hưởng lớn đến cục diện của cuộc chiến lắm. Mà chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng các sĩ quan miễn phí free khác đều có thể được. Mà thực tế là các cái đơn vị không quân chúng ta tìm kiếm nó cũng chưa có nhiều. Thế nên là gì, anh ta vẫn đang đứng ở ngã ba đường là không biết nâng cấp cái tượng vàng vào anh chàng này hay là tượng vàng vào các sĩ quan lục quân. Đó, thế nên là gì, nó đang bị mông lung. Đấy, một lời khuyên duy nhất cho các bạn ở trong trạng thái này là gì, chúng ta cần phải xác định rõ là mình muốn chơi đơn vị nào. Còn nếu như các bạn muốn chơi các đơn vị không quân thì có lẽ là chúng ta nên đợi đến sau khi mà chúng ta mở khóa được các đơn vị hiện đại, tức là sau khoảng 75 ngày, hoặc là thậm chí sau khi các bạn mở khóa được cây công nghệ tấn công nâng cao hoặc là tác chiến chiến tranh hiện đại. Đó, ví dụ như là hai cái cây công nghệ đang bị ẩn đây này. Đến khi nào mà các bạn mở khóa được các cái cây công nghệ này và chúng ta bắt đầu nghiên cứu vào lực lượng không quân thì khi đó các bạn mới đầu tư vào tướng không quân. Mà từ cái thời điểm
đầu trò chơi đến khi mà thời điểm mở khóa được cái này và bắt đầu nghiên cứu được những cái điểm nghiên cứu đầu tiên ấy, thì nó sẽ tốn cái thời gian khá là dài. Cho nên mình nhìn vào cái đội hình của bạn này thì mình có thể thấy được rằng là do anh chàng này chưa thể đi được đến hết cái phần chơi chiến dịch mà theo giới hạn của cấp độ nhà chính, là bởi vì tướng của anh ta quá yếu. Tướng anh ta quá yếu, thế thành ra anh ta chưa thể nào đi hết được các phần chơi chiến dịch. Lực lượng không quân của anh chàng này cũng lại cực kỳ yếu nữa. Máy bay ném bom mới có level 80 thôi. Cho nên là không thể triệt tiêu được, không thể tiêu diệt được cái phần chơi chiến dịch mà có các dàn phóng tên lửa. Đó. Ok. Cái thứ ba là về linh kiện hoặc là các cái đồ đạc dành cho các đơn vị. Ở đây thì cái bạn này, bạn ấy tiết kiệm một cách quá mức. Thế thành ra là những cái linh kiện đáng lẽ tốt hơn để có thể lắp đặt được cho các đơn vị trong giai đoạn khởi đầu để giúp chúng ta có thể cứng cáp hơn khi mà mình chơi chiến dịch, thì anh chàng này lại không có chế. Ví dụ như trong trường hợp này là cái đơn vị bộ binh của anh ta là có khả năng chế được một cái món đồ đây màu vàng luôn. Đó, mặc dù nó không cùng phe đâu nhưng mà đây là món đồ vàng, chúng ta hoàn toàn có thể chế để có thể trang bị cho cái đơn vị bộ binh của chúng ta thêm khỏe hơn. Và cái món đồ màu vàng này sau này các bạn không dùng nữa, các bạn hoàn toàn có thể phân rã nó ra để ra các nguyên liệu, thì cái việc phân rã đó nó hoàn trả lại cho các bạn 100%. Tức là chúng ta sẽ không cần phải sợ là mình phí chế ra cái đồ này là đồ phí. Đến khi nào mà các bạn cần chế cái đồ mà nó là vàng cộng như thế này này thì nó chỉ hoàn trả lại một nửa cái số mà các bạn đã dùng. Ví dụ ở đây là 16 cái phần nguyên liệu màu vàng, thì sau này chế mà chúng ta phân rã nó ra thì chúng ta sẽ chỉ được hoàn lại là có 8 thôi. Cho nên là chúng ta mới phải cân nhắc. Còn từ vàng cộng đấy, như thế này trở lại xuống màu vàng là chúng ta sau này không dùng nữa, chúng ta có thể tách nó ra thì nó lại hoàn trả lại đầy đủ nguyên trạng các cái nguyên liệu này, trừ cái số tiền dùng đại mà các bạn đã dùng thôi. Ok. Cho nên là không có việc gì mà chúng ta phải tiết kiệm quá mức đến như vậy. Chúng ta cứ có cái món đồ nào tốt thì chúng ta bắt đầu là chế nó ra thôi. Đấy, chế nó ra. Ví dụ như trong trường hợp này mình cứ chế thôi. Đấy, bởi vì là những cái linh kiện này một phần là mình lắp đặt vào đây thì nó sẽ giúp cho cái đơn vị của mình nó khỏe hơn, chống chịu tốt hơn và có sức sát thương cao hơn nhá. Thậm chí máy bay này cũng vậy thôi. Thì chúng ta cứ tập trung vào 3 đến 4 cái con đơn vị chính. Đó. Rồi. Đấy là cái tiếp theo. Rồi, may quá thì bạn nó còn có một cái may quá, bạn có hỏi mình về cái vấn đề là lắp ráp các đơn vị. Bạn ấy hỏi bây giờ là đang muốn là đưa cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này lên đến 7.0 hay không. Đó. Thế thì ban đầu mình nhìn vào cái lực lượng của cái số thẻ phôi đang có của anh chàng này thì thực tế là hiện tại anh ta chưa thể nâng được nó lên 7.1 ngay. Bởi vì hiện tại là anh ta đang chỉ có 2 cái con xe tăng hạng siêu nặng ở dạng 6.1 như thế này. Thì kể cả khi mà mình có ghép như thế này, còn cái chiếc xe này sẽ ghép với 2 đơn vị còn lại này, thì là chúng ta mới đang chỉ có 2 con 7.0 thôi. Tôi hình dung không ạ? Thế thì mình mới phân tích cho bạn ấy nghe xong thì bạn ấy bảo rằng hiện tại là đang có một con này nữa. Nhưng mà khi mà sử dụng cái con này để ghép lên lên 6.1 là thành 3 con á, thì chúng ta sẽ phải hy sinh cái lực lượng không quân. Đó, đây là cái điểm thứ hai. Và lực lượng không quân này các bạn hình dung là đây là những con 5 sao, mà sau này chúng ta tìm những con 5 sao này là cực kỳ khó. Nên là việc hy sinh như thế này nó sẽ là không đáng lắm. Đó, đấy là cái thứ hai. Thế thì cái thứ ba là như này. Ở trong cái phe sư đoàn tiên phong này của bạn ấy đang có 2 cái con bộ binh là 7.0 rồi. Cho nên là lời khuyên duy nhất ở đây là bạn ấy nên tiếp tục đưa 2 con bộ binh này lên đến 7.1. Tức là chúng ta sẽ chơi cái bài như thế này. Ok. Hoặc là bài như này. Đó. Còn giữ nguyên 2 cái đơn vị xe tăng hạng siêu nặng này lại. Và thậm chí sau này các bạn có ghép 2 cái con này vào thì cũng vẫn giữ nguyên cái đơn vị đó. Và thậm chí cứ để nguyên là 5.1 như này, không vấn đề gì cả. Đó. Đừng có sử dụng như thế này, sau này mình đi tìm những cái con không quân này nó sẽ cực kỳ là khó khăn. Bởi vì mình là những người chơi free to play, số lượng thẻ phôi không có nhiều, nên mình phải thực sự là cân nhắc. Bởi vì hiện tại thì chúng ta chưa định hình được lối chơi là mình sẽ chơi những đơn vị nào. Nhưng tốt nhất là chúng ta cứ tập trung vào những đơn vị mà mình ban đầu mình đã hướng đến trước đã nhá. Còn đối với những cái phe đảng trật tự như thế này thì đây là phe là bạn đang tập trung vào đơn vị pháo binh này, thì chúng ta cứ nâng vào pháo rồi. Ví dụ như trường hợp này là mình sẽ chọn như thế này.
đúng không? Mình cũng không sử dụng cái đơn vị dàn phóng tên lửa này. Ở đây có một cái lưu ý dành cho các bạn này. Nếu như mà mình đã xác định không nâng cái đơn vị dàn phóng tên lửa này ấy, thì tốt nhất là cứ để nó ở dạng 5.1 sao thôi. Chứ nếu như các bạn đã đưa nó lên 6.1 như thế này, tức là chúng ta đã mất thêm hai cái con 5.1 của các đơn vị khác nữa. Thế thành ra là sau này chúng ta bị mất những con như thế, thì mình đẩy cái con chủ lực của mình lên cao hơn thì nó sẽ chậm hơn nhá. Nên là mình tốt nhất là mình cũng không nên nâng nó lên 6.1 như này, mà cứ để dạng là gì 5.1 thôi. Ví dụ như là đây là 4.1 này, mình sẽ nâng nó lên dạng 5.1 như thế này thôi, và mình cũng không nâng lên nó lên cao quá làm gì cả nhá. Đấy. Rồi còn cái phe này thì bạn ấy đang đầu tư vào bom. Cái này là hợp lý thôi. Bomber này sẽ nâng nó lên 7.1, hoàn toàn ok. 7.1 level cao một tí là sẽ giúp chúng ta đi chiến dịch rất nhanh. Còn sau này chúng ta đã hoàn thành phần chơi chiến dịch thì các bạn hoàn toàn có thể tẩy cái con 7.1 đó. Chúng ta lựa chọn con khác để đưa lên, ví dụ như là pháo binh thì đưa lên 7.2, sau đó tiến lên hiện đại nhỉ. Cuối cùng là một cái điểm cộng dành cho cái nhân vật này là anh chàng này đã tập trung nâng cấp lên đến cấp độ VIP 14 rồi. Và mình có lời khuyên dành cho anh bạn này là chúng ta nên tập lên tạm dừng ở cấp độ VIP 14 này để chúng ta đầu tư vào quân đội. Tuy nhiên khi mình kiểm tra trong cửa hàng VIP thì anh chàng này không có mua những cái ví dụ như thế này. Tại sao lại không mua? Nên là gì, tất cả những cái thứ mà có thể mua được bằng tài nguyên ở trong cửa hàng VIP này là tuần nào chúng ta cũng sẽ phải mua hết. Kể cả những cái cuốn sách này cứ mua hết sạch. Thậm chí lúc nãy là mình còn thấy là anh chàng này còn không có mua các cờ lê, và mình đã bấm hộ mua anh chàng, mua hộ anh chàng đấy rồi. Ngoài ra thì sau này chúng ta có điều kiện thì chúng ta cứ dùng vàng, chúng ta mua một số các cái món đồ cần thiết. Ví dụ như là nếu như chúng ta đang thiếu thốn về cái thẻ màu vàng này để mở ra các cái đơn vị lính của chính cái phe mà mình đang tập trung đấy, thì mình có thể mua nó để có thể mở ra. Hoặc là chúng ta mua cái cờ lê này để chúng ta nâng cấp cái đơn vị quân đội nó lên. Là cái sau khi các bạn đã hoàn thành được một cấp độ VIP, ví dụ như đang ở VIP 14, chúng ta tạm dừng khoảng độ một vài tuần hoặc là 1-2 tháng để chúng ta dùng cái vàng mà đáng nhẽ chúng ta nâng vào VIP đấy, thì chúng ta sẽ mua những cái món đồ này để mình tăng cường cái sức mạnh dành cho quân đội của mình lên, để tránh trường hợp mình bị thua thiệt hơn quá nhiều so với những người chơi khác ở trong cuộc chiến. Thậm chí là có những người sẽ phải mua cả cái cục màu vàng này để chúng ta chế được các linh kiện. Bởi vì khi có những người thì may mắn quá, chúng ta mở được các cái bản thiết kế vàng cộng từ rất sớm mà lại không có cái viên này. Đấy, thành ra là chúng ta sẽ không chế được. Mà nếu như chúng ta có cái viên này từ sớm thì chúng ta có thể chế được những món đồ đấy từ sớm. Và thực sự là những cái chiếc xe tăng hoặc là những cái đơn vị pháo binh, những đơn vị quân đội của chúng ta nó sẽ mạnh hơn rất là nhiều. Đó, đấy là mình bỏ ngỏ thôi. Còn thực tế là cũng không ai người ta mua cái này cả. Bởi vì chúng ta sẽ phải tích lũy các cái mảnh bạc, mảnh đồng, mảnh bạc chúng ta ghép lên thôi. Chứ mua cái này nó đắt quá. Ok. Ngoài ra thì những người chơi như chúng ta là nông dân, chúng ta cũng nên cân nhắc có thể mua cái thẻ này và cái nguyên liệu này. Chúng ta mua nguyên liệu này là gì? Mình thực hiện theo cái triết lý là lấy mỡ của nó để dán nó. Tức là gì? Mình dùng cái này, mình dùng vàng để mình mua cái nguyên liệu này để mình nâng cấp nhà, nâng cấp công nghệ. Thì cái việc nâng cấp nhà và nâng cấp công nghệ đấy nó lại giúp mình hoàn thành được cái nhiệm vụ của lãnh thổ pháp lý này và chạy đua vũ trang này. Đó, thì khi mình hoàn thành được những nhiệm vụ này, mình đã lại lấy được vàng trở lại. Các bạn hình dung không ạ? Thì là gì? Mình lãi ở đây là lãi được những cái lực chiến mình đã nâng lên, cái level của nhà mình nâng lên, hoặc là một cái điểm công nghệ nào đó mình hoàn thành xong thì mình sẽ được hưởng lợi từ cái đó. Đấy, ví dụ như thế này, mình vừa nâng xong thì mình ăn được cái điểm này là 2.500 này, xong sau đó lại kết hợp với cái này nó mình được cái này nữa là thêm 300 nữa. Có phải là ổn không? Thậm chí lên đây thêm 800 nữa, cực kỳ ổn, đúng không? Đó, thì trong cái quá trình mà mình chơi ấy, thì mình nên cân nhắc và tính toán xem là mình đang thiếu bao nhiêu tài nguyên, và việc mình mua tài nguyên đấy bằng vàng ở trong cửa hàng VIP, mua cái 75% đấy là vẫn là có lợi nha các bạn nhé. Thì chúng ta nên bỏ ra để chúng ta thu lại được một số lực chiến nhất định, thì giúp mình sẽ tăng cường được cái nhanh chóng đạt được cái mục tiêu mình đề ra hơn. Ok, rồi trên đây là một vài cái mà mình tìm được, mình nhìn thấy được ở trong cái tài khoản của bạn này. Thì hy vọng là với những cái thứ như vừa rồi thì có thể giúp được các bạn rút được kinh nghiệm rất là nhiều trong cái hành trình
mà chúng ta xây dựng tài khoản ở trong trò chơi game Warpath. Ok. Rồi. Còn cuối cùng thì có lẽ là chúc các bạn có một cái trải nghiệm tốt nhất trong cái hành trình chơi game này. Và đây chỉ là trò chơi game, mỗi một việc chúng ta làm nó là một cái trải nghiệm, và trải nghiệm này tự các bạn thấm thía nó mới thực sự là trải nghiệm và nó thực sự có giá trị. Chứ còn nếu như chúng ta cứ đi theo một cuốn sách giáo khoa, chúng ta cứ đi theo một mô típ của những người chơi khác, thì nó lại là trải nghiệm của những người chơi khác, thì lúc đấy nó không còn là trò chơi game chiến thuật, nó không còn mang tính giải trí nữa, đúng không ạ? Thì cho nên là gì, mọi sai lầm chúng ta đều có thể khắc phục được, chúng ta đều có thể sửa chữa được, chỉ có điều là về thời gian và tiền bạc thôi. Rồi, còn bây giờ video clip của mình cũng dài rồi. Xin cảm ơn bạn này một lần nữa và chúc các bạn có một tài khoản tốt. Bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Đừng quên hãy tham gia vào chương trình hội viên của HSGame để ủng hộ mình nhé. Goodbye.